Xin chào tất cả các bạn, hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cài đặt động cơ rèm cuốn Vamax 35 Wi-Fi. Thì đối với động cơ này thì phải kết nối động cơ rèm cuốn với app Wi-Fi connector ở trên điện thoại trước, sau đó cài hành trình trực tiếp ở trên điện thoại thì ta mới có thể kết nối từ app điện thoại đó, kết nối copy sang điều khiển được. Thì ở đây mình sẽ tiến hành cài hành trình và kết nối động cơ rèm cuốn với app Wi-Fi connector ở trên điện thoại trước. Ở đây mình sẽ thao tác. Bước đầu tiên thì ta sẽ giữ đi nút set dưới đáy động cơ cho động cơ kêu bíp 4 lần. Sau đó tiến hành vào app để quét. Mình sẽ thao tác. Bốn lần động cơ quay lắp một cái. Như vậy là vào chế độ quét. Ta kết nối vào app connector. Chọn dấu cộng góc bên phải màn hình, kéo xuống mục Wi-Fi to beam motor, bấm kết nối app, nhập sóng Wi-Fi 2.4 nhà mình vào, chọn buy motor, next. Sau đó sẽ quay trở lại phần cài đặt và vào phần Wi-Fi thì nó sẽ hiện ra app là connector. Ta kết nối Wi-Fi này. Khi kết nối xong ta quay trở lại app, tiến hành quét. Như vậy là mình đã quét xong. Chọn next, chọn setup cho động cơ. Setup thì đầu tiên ta sẽ setup hành trình. Đây là 3 nút. Đây, mình đã bấm đang điều khiển. Bấm next. Setup top. Đây mình đang chọn hành trình trên trước. Bấm dừng lại, bấm next. Setup button hành trình dưới. Mình sẽ cài hành trình dưới. Bấm dừng lại, bấm done để lưu. Như vậy là mình đã thiết lập giới hạn hành trình xong. Cài đặt tên rèm. Ở đây mình sẽ đặt là rèm. Done. Yeah. Update cho phiên bản. Động cơ di chuyển. Nè, mình đã xong. Như vậy mình đã lấy giới hạn xong. Để cài điều khiển vào motor, ta bấm vào mục cài đặt, chọn mục app remote, ta chọn yes. Thì ở đây nó sẽ biểu thị lên là bấm P2 sau điều khiển. Thì ta chọn next. Sau là tiến hành bấm P2 sau điều khiển.
sẽ ra chọn bàn. Như vậy là mình đã cài điều khiển xong thông qua app. Video của mình đến đây là kết thúc. Chúc các bạn